Không làm gì, nghệ thuật khó nhất trong giao dịch. Bạn đã bao giờ thua lỗ chỉ vì không thể ngồi yên? Bạn bật chat, thị trường chưa rõ xu hướng, nhưng bạn vẫn lao vào lệnh vì sợ bỏ lỡ. Bạn biết rằng nên chờ, nhưng cái tay lại cứ click chuột. Trong giao dịch, đôi khi kỹ năng cao nhất là không làm gì cả. Nhưng tại sao không làm gì lại là điều khó nhất? Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về chiến lược giao dịch, mà còn đi sâu vào tâm lý, thiền định và hành trình trưởng thành nội tâm của một trader. Trong thế giới nơi mọi thứ xoay nhanh, nghệ thuật dừng lại và quan sát chính là con đường dẫn đến sự tỉnh thức và nhất quán trong giao dịch. Nếu bạn đang tìm kiếm chiều sâu, sự tĩnh tại giữa sóng gió thị trường, thì bạn đã đến đúng nơi. Không làm gì, thoạt nghe đơn giản, nhưng là thử thách thực sự. 1. Tại sao không làm gì lại khó đến thế? Con người được lập trình để phản ứng, không phải để quan sát. Trong giao dịch, bản năng phản ứng càng mạnh mẽ. Giá vừa bật lên, bạn muốn mua ngay. Nhìn người khác khoe lệnh thắng, bạn sợ mình đang đứng ngoài cuộc chơi. Tài khoản đang giảm, bạn cố gồng gánh để gỡ gạc. Bạn tưởng mình đang phân tích, nhưng thực ra là đang bị cảm xúc điều khiển. Trong tất cả những tình huống trên, không làm gì là lựa chọn tốt nhất. Nhưng bạn lại thấy nó không thể chịu nổi. Vì sao? Vì cái tôi trong bạn không chịu được cảm giác không kiểm soát. Và vì bạn nghĩ, tôi phải làm gì đó để thay đổi kết quả. Nhưng thị trường không quan tâm đến bạn làm gì. Nó không thưởng cho sự cố gắng, mà chỉ phản hồi trung thực với tâm thế bạn đang mang theo. Không làm gì không phải là thụ động, mà là tỉnh thức. Khái niệm không làm gì ở đây không đồng nghĩa với buông xuôi hay lười biếng. Đây là một trạng thái cực kỳ chủ động của sắt. Trong đó bạn đang hiện diện trọn vẹn với thị trường, không để tâm trí lao vào vòng xoáy kỳ vọng, sợ hãi, tham lam, không bị chi phối bởi tiếng ồn bên ngoài. Hành động duy nhất lúc đó là quan sát nội tâm, điều chỉnh lại sự rung động bên trong, nhận ra, tôi đang thấy FOMO, tôi đang muốn trả đũa thị trường. Và khi bạn thấy rõ điều đó, bạn chọn không hành động. Đó không phải sự trì hoãn, mà là một lựa chọn có chủ đích đến từ nhận thức. 3. Sức mạnh từ sự ngưng lại. Một trader trưởng thành là người biết khi nào nên đứng ngoài, khi nào nên chờ cho đến khi điều kiện tốt nhất hội tụ, khi nào nên buông lệnh không vì kỳ vọng mà vì thị trường đã không còn phù hợp. Giống như võ sĩ, người cao tay không phải lúc nào cũng ra đòn, mà là người biết chờ, biết nhìn, biết dùng sự kiên nhẫn để tiết kiệm năng lượng cho cú đánh quyết định. Trong trading cũng vậy, không làm gì không phải là phí thời gian. Đó là lúc bạn bảo toàn vốn, làm sạch tâm trí và sạc lại năng lượng tinh thần. 4. Thiền định, cánh cửa mở ra năng lực không làm gì. Thiền không yêu cầu bạn thay đổi thị trường. Nó chỉ mời bạn thấy rõ những chuyển động bên trong mình. Khi bạn rèn luyện thiền định hàng ngày, bạn sẽ bắt đầu nhận ra những cơn sóng cảm xúc dâng lên và rồi tan đi. Những ý muốn hành động nhưng không nhất thiết phải làm theo. Sự yên tĩnh trong tâm giữa thị trường hỗn loạn, và dần dần bạn sẽ thấy không làm gì không còn là kìm nén, mà là một trạng thái tự nhiên. 5. Ví dụ thực tế. Một lệnh đứng ngoài đáng giá hơn cả tháng giao dịch. Tôi nhớ có một giai đoạn, thị trường sideways kéo dài, tín hiệu nhiễu, volume thấp, các cú false breakout liên tục. Rất nhiều người bạn của tôi vì không chịu nổi sự chờ đợi đã vào lệnh với hy vọng kiếm vài pip. Kết quả là họ mất tiền lặt vặt mỗi ngày, không nhiều, nhưng dần ra chảy máu tài khoản. Còn tôi ngồi ngoài suốt gần 3 tuần. Có lúc tôi thấy mình như bị thừa, cảm giác mình có đang bỏ lỡ điều gì không, trỗi dậy. Nhưng tôi chỉ thiền và quan sát. Và rồi ngày thị trường thật sự có cú breakout mạnh mẽ xảy ra, tôi đã sẵn sàng, tâm trí rõ ràng, kế hoạch cụ thể, không bị kiệt sức bởi những lần đánh đu vô ích. Chỉ một lệnh ấy, tôi lấy lại toàn bộ lợi nhuận của cả tháng. Không làm gì, không hề vô nghĩa. Nó chính là một phần trong chiến lược sống còn của người giao dịch tỉnh thức. Không làm gì nhưng không bị động. Thiết lập một hệ thống quan sát chủ động trong giao dịch. Không làm gì không có nghĩa là không làm gì cả. Nó không phải là việc bạn ngồi chờ một cách thụ động, lo lắng, dán mắt vào biểu đồ, mà là trạng thái bạn quan sát sâu sắc
đọc vị dòng chảy, lắng nghe thị trường mà không vội phản ứng. Bạn không nhấn lệnh, nhưng bên trong, bạn đang chuẩn bị một cách trọn vẹn. Và đó là lý do tại sao những trader giỏi nhất đều dành phần lớn thời gian để không làm gì. Làm chủ không làm gì bằng quan sát chủ động. 1. Không làm gì không có nghĩa là chờ đợi vô định. Nhiều trader hiểu sai khái niệm không làm gì là chờ thời cơ trong sự mơ hồ. Họ dán mắt vào màn hình cả ngày, hy vọng có tín hiệu, nhưng tâm thì tán loạn. Đó là chờ đợi bị động và rất dễ bị cảm xúc kéo vào thị trường. Quan sát chủ động thì khác. Bạn có hệ thống, có tiêu chí rõ ràng, có khung thời gian cụ thể cho từng hành động. Và nếu thị trường chưa khớp điều kiện, bạn vẫn có thể thư giãn trong sự chắc chắn rằng không phải lúc này. Không có gì để làm, không có nghĩa là không có gì đang diễn ra. Bên trong, bạn đang theo dõi dòng chảy giá, so sánh điều kiện thực tế với kịch bản đã chuẩn bị, ghi chú, quan sát sự thay đổi cấu trúc, điều chỉnh tâm trạng, sự tập trung và cảm nhận của chính mình. 2. Quan sát như một thiền giả, tĩnh lặng nhưng tinh tường. Hãy hình dung một thiền giả ngồi giữa khu rừng sâu. Anh ta không chạy theo bất kỳ tiếng động nào, nhưng anh nhận biết tất cả. Tiếng gió, tiếng lá rơi, sự thay đổi của ánh sáng. Trong trading cũng vậy. Bạn không nhấn lệnh vội vàng, nhưng bạn nhận biết thị trường đang sideways, đang tích lũy hay bắt đầu nén biên độ. Ghi nhận, volume dần tăng thê nhưng chưa có breakout thực sự. Cảm nhận, lòng mình đang muốn vào lệnh, nhưng có thật là vì tín hiệu tốt hay chỉ vì thấy nhàm chán. Sự tinh tường đến từ việc bạn hiện diện sâu sắc mà không cần làm gì cả. Trading là nghệ thuật quan sát, và người quan sát giỏi là người ít bị cuốn đi nhất. 3. Thiết lập hệ thống, không làm gì có chủ đích. Nhiều người trade với mindset luôn phải làm gì đó. Kết quả là họ nhảy lệnh liên tục, bị kiệt sức tinh thần, giao dịch trong tình trạng mơ hồ, mất hệ thống. Vậy làm sao để thiết lập một quy trình quan sát chủ động? Gợi ý thực hành. Xác định rõ vùng không giao dịch trên biểu đồ No Trade Zone. Lập checklist điều kiện đủ trước khi vào lệnh. Xu hướng, cấu trúc giá, volume, hành vi nến, trạng thái tâm lý cá nhân. Ghi nhật ký quan sát thay vì chỉ ghi nhật ký giao dịch. Thiết lập giờ không làm gì bắt buộc, ví dụ 10:30-13 không mở chat, chỉ thiền hoặc đọc lại kế hoạch. 4. Không làm gì, nhưng luôn sẵn sàng. Một tay kiếm đạo bậc thầy không vung kiếm loạn xạ. Ông ta đứng im, nhưng mọi cơ bắp đều tỉnh táo. Khi thời điểm đến, ông ta hành động như một dòng nước, không chần chừ. Trong trading cũng thế, bạn không giao dịch 5 ngày, nhưng ngày thứ 6, thị trường vào đúng kịch bản. Bạn sẵn sàng ra đòn chính xác. Không bị mệt vì những lệnh trước đó, không bị đuối vì mất tập trung, không bị gồng vì cần lấy lại. Sự kiên nhẫn làm nền cho sự chính xác, còn sự hấp tấp luôn dẫn đến cái giá phải trả. 5. Đừng sợ khoảng lặng. Phần lớn chúng ta sợ khoảng lặng. Khi không có gì xảy ra, ta cảm thấy mình vô dụng. Nhưng chính trong khoảng lặng, sự thật mới hiện ra. Bạn thấy rõ nỗi sợ hãi bị bỏ lỡ. Bạn nhận diện được lòng tham và nỗi bất an. Bạn nghe tiếng thì thầm của cái tôi, mày phải làm gì đi chứ? Những lúc đó, bạn có hai lựa chọn: chạy theo cảm xúc và hành động sớm hơn thị trường, ở lại với khoảng lặng và hành động khi tất cả đã sẵn sàng. Từ hôm nay, hãy bắt đầu xây dựng kỷ luật của quan sát chủ động. Đừng chỉ học cách vào lệnh, mà hãy luyện cách không vào lệnh. Ghi lại những thời điểm bạn đã không làm gì và điều gì khiến bạn đưa ra quyết định đó. Bạn sẽ dần thấy, những quyết định tốt nhất trong trading không phải lúc bạn hành động, mà là lúc bạn đủ tỉnh táo để không làm gì cả. Cái tôi và sự bồn chồn. Lý do thật sự khiến bạn không thể ngồi yên trong giao dịch. Bạn biết rằng mình không nên vào lệnh. Biểu đồ đang lộn xộn, hệ thống chưa cho tín hiệu, nhưng bạn vẫn vào. Vì sao? Vì có một phần trong bạn không thể chịu nổi sự yên lặng. Một phần bên trong đang thì thầm: phải làm gì đó đi, mày không thể ngồi yên như thế mãi được. Đó không phải chiến lược, đó là cái tôi bị thôi thúc bởi nỗi sợ và kỳ vọng. Giao dịch không phải là chiến đấu với thị trường, mà là đối diện với chính mình. 1. Giao dịch không phải chỉ là logic, mà là tâm lý cá nhân trong hành động.
Phần lớn các thất bại trong trading không đến từ thị trường, mà đến từ cảm xúc bên trong mỗi người. Bạn biết setup chưa đủ rõ, nhưng bạn vẫn vào. Bạn vừa thua lệnh trước, nên bạn vào nhanh lệnh tiếp theo để gỡ. Bạn đang thắng và bạn lại tiếp tục vào lệnh, không phải vì hệ thống, mà vì cảm giác mình đang bất bại. Tất cả những hành động đó không đến từ lý trí, mà đến từ cái tôi đang bị kích động. Cái tôi cần gì? Cảm giác đặc biệt. Cái tôi trong bạn luôn cần cảm thấy mình đúng, cảm thấy mình thành công, cảm thấy mình kiểm soát được kết quả. Và khi những điều đó không xảy ra, nó bắt đầu bồn chồn. Trong giao dịch, cái tôi sợ nhất không phải là mất tiền, mà là cảm giác mình không kiểm soát được điều gì cả. Đó là lý do bạn không thể ngồi yên. Không phải vì thị trường kêu gọi bạn, mà vì cái tôi bạn không chịu nổi khoảng lặng. 3. Sự bồn chồn, tín hiệu bạn đang bị kéo đi. Hãy học cách quan sát sự bồn chồn như một thiên giả. Khi bạn bắt đầu thấy tâm trí dựng kịch bản, nếu giờ vào lệnh, tay bạn đưa chuột tới nút buy sell mà không có lý do rõ ràng. Bạn check điện thoại, mở app giao dịch, chỉ vì cảm thấy mình phải làm gì đó. Thì khoảnh khắc đó chính là điểm lựa chọn. Bạn có thể phản ứng và lại lặp lại vòng xoáy cũ. Hoặc bạn có thể quay lại quan sát chính mình và không làm gì cả. Quan sát sự bồn chồn là khởi đầu của tự do. 4. Thiền định, công cụ để nhìn xuyên qua cái tôi. Thiền không làm bạn hết bồn chồn, nhưng nó cho bạn khả năng thấy rõ cái tôi trong hành động. Bạn bắt đầu nhận ra khi nào bạn hành động vì hệ thống, khi nào vì cảm xúc, khi nào bạn thấy mình phải thắng, chứ không phải đúng thời điểm, khi nào bạn không thực sự chờ đợi mà đang chịu đựng. Và từ đó, bạn giải phóng bản thân khỏi việc phải làm gì cả. 5. Một sự thật khó chấp nhận, nhưng giải phóng. Đây là sự thật mà không phải ai cũng muốn nghe. Phần lớn thời gian, bạn không cần phải làm gì trên thị trường, và bạn chẳng có gì đặc biệt khi bạn làm ít đi, chỉ là bạn trở nên tỉnh thức hơn. Cái tôi sẽ chống lại điều này. Nó sẽ nói, không làm gì thì sao gọi là trader? Còn người khác đang kiếm tiền ngoài kia thì sao? Lỡ bỏ lỡ cơ hội thì sao? Nhưng sự trưởng thành là khi bạn nghe những tiếng nói đó và vẫn chọn không làm gì. Bạn biết rằng không làm gì không có nghĩa là không tạo ra giá trị. Đó là lúc bạn giữ được vốn, làm sạch tâm trí, bảo toàn kỷ luật và sẵn sàng cho thời khắc thật sự. Trong những ngày thị trường không rõ ràng, hãy thử không mở chat. Thay vào đó, hãy mở một trang giấy trắng và viết ra, tôi đang cảm thấy gì? Có điều gì bên trong tôi khiến tôi không thể ngồi yên? Tôi đang hành động từ đâu? Từ hệ thống hay từ cái tôi đang tìm kiếm cảm giác? Bạn sẽ ngạc nhiên với những gì bạn thấy. Sự trưởng thành trong trading. Khi bạn biết chờ đợi như một người quan sát, một trader non tay luôn tìm kiếm hành động. Một trader đang trưởng thành bắt đầu tìm kiếm sự quan sát. Và một trader đã chín mùi biết rằng chờ đợi không phải là trì hoãn, mà là một phần thiết yếu trong nghệ thuật giao dịch. Không phải lúc nào cũng là thời điểm để ra tay, nhưng luôn luôn là thời điểm để quan sát. Trưởng thành không đến từ kỹ thuật, mà từ tâm thế chờ đợi. 1. Trưởng thành là khi bạn không còn vội. Sự trưởng thành trong trading không đến từ việc bạn biết thêm một chỉ báo mới, một công cụ mới hay một chiến lược bí mật. Nó đến khi bạn không còn vội vào lệnh, bạn không còn bị cuốn theo nến giật, bạn không còn cảm thấy phải làm gì đó để chứng minh mình là trader. Đó là lúc bạn chuyển từ hành động vô thức sang quan sát có ý thức. Bạn không còn phải kiếm tiền mỗi ngày để cảm thấy mình giỏi. Bạn bắt đầu hiểu rằng chờ đợi là một phần của chiến lược. 2. Quan sát không phải là đứng ngoài, mà là ở bên trong nhưng không bị cuốn đi. Người quan sát giỏi không đứng ngoài thị trường. Họ vẫn hiện diện, nhưng họ không bị trôi theo hành động. Họ quan sát tâm lý thị trường, cấu trúc giá, hành vi đám đông và sâu hơn, những chuyển động vi tế bên trong chính mình. Họ giao dịch ít hơn, nhưng sâu sắc hơn. Và chính điều đó tạo nên sự khác biệt lớn. 3. Người trưởng thành chờ đợi không phải vì họ không biết làm gì, mà vì họ biết chính xác khi nào mới nên hành động. Họ không vào lệnh theo cảm tính, họ chờ đến khi các yếu tố đồng thuận, hành động giá xác nhận kịch bản, cấu trúc thị trường rõ ràng, volume ủng hộ và đặc biệt,
Tâm lý cá nhân ổn định. Nếu chỉ thiếu một yếu tố, họ sẵn sàng không làm gì cả. Không đủ thì không vào. Đó là nguyên tắc của người quan sát trưởng thành. 4. Tâm lý chờ đợi là một trạng thái chủ động, không phải cam chịu. Nhiều người nghĩ chờ là bị động, nhưng thật ra chờ đúng cách là đỉnh cao của sự chủ động. Bạn chủ động, quan sát dòng chảy thị trường, cập nhật kịch bản mỗi ngày, điều chỉnh chiến lược khi cần, làm việc với nội tâm mình, thiền, viết nhật ký, làm sạch cảm xúc. Trong khi đó, những người vào lệnh liên tục lại bị động hơn cả, vì họ bị cảm xúc dẫn dắt mà không hề biết. 5. Thiền định giúp bạn ở lại với sự chờ đợi. Không dễ để chờ đợi. Chờ một tín hiệu rõ ràng, chờ một lệnh đẹp, chờ tâm trí yên ổn, đòi hỏi bạn phải có sự bình an bên trong. Thiền giúp bạn ngồi yên với cảm giác muốn hành động, thấy rõ sự thôi thúc mà không cần đáp ứng nó, biến khoảng lặng thành không gian trưởng thành nội tâm. Dần dần bạn không còn chống lại sự chờ đợi, mà bạn chọn chờ đợi như một phần tự nhiên trong hành trình. 6. Câu chuyện từ thực tế. Người bạn của tôi và cú lệnh im lặng. Tôi có một người bạn, từng là một trader day trade rất hiếu chiến. Anh ta không thể ngồi yên, luôn phải vào lệnh, luôn cảm thấy bỏ lỡ. Chúng tôi cùng nhau thực hành thiền và kỷ luật không làm gì có chủ đích trong 3 tháng. Kết quả, anh ta dần học được cách ngồi bên chart mà không cần ra lệnh. Và rồi một ngày, sau 14 phiên không giao dịch, anh ấy vào một lệnh duy nhất, một setup cực kỳ rõ ràng, risk reward 1:5. Lệnh ấy thắng lớn. Và anh nói, tôi không còn cảm giác tôi chiến thắng vì tôi giỏi. Tôi cảm thấy tôi chiến thắng vì tôi biết chờ đợi. Lần tới, khi bạn thấy tay mình muốn click chuột, tâm mình muốn lao vào thị trường, hãy tự hỏi, tôi đang hành động vì thị trường thực sự cho cơ hội, hay chỉ vì tôi không chịu được sự chờ đợi? Và hãy thử một điều khác, tắt chat, ngồi yên 10 phút, quan sát hơi thở, viết nhật ký tâm lý. Bạn sẽ ngạc nhiên. Những hành động đơn giản ấy lại giữ bạn khỏi những quyết định sai lầm. Không làm gì, nghệ thuật của sự tỉnh thức trong giao dịch. Khi không làm gì trở thành một trạng thái tự nhiên. Có một khoảnh khắc kỳ lạ trong hành trình giao dịch. Khi bạn không còn gồng gánh thắng, thua, đúng, sai, vào lệnh, thoát lệnh. Khi bạn không còn thấy cần làm gì đó để cảm thấy mình đang kiểm soát, mà thay vào đó, bạn ngồi yên quan sát hiện diện và bỗng dưng mọi thứ trở nên sáng rõ. Bạn không làm gì, nhưng bạn có mặt một cách trọn vẹn. Không làm gì khi nó không còn là chiến lược mà là một lối sống. 1. Đỉnh cao của hành động là không cần hành động. Có những giai đoạn bạn cần kỷ luật để không giao dịch, cần nỗ lực để giữ mình khỏi phản ứng. Nhưng dần dần, khi bạn trưởng thành hơn, bạn sẽ thấy không làm gì không còn là điều bạn gắng gượng để thực hiện, mà là điều bạn tự nhiên chọn, vì bạn không còn bị kéo đi bởi cái tôi hay cảm xúc nữa. Bạn thấy rõ, đây không phải lúc vào lệnh bạn buông, đây không phải môi trường phù hợp, bạn đứng ngoài. Đây là lúc mình cần nghỉ, cần quan sát, bạn lui lại. Không chống, không sợ, không tiếc. Chỉ rõ ràng và nhẹ nhàng. 2. Không làm gì, không đồng nghĩa với không phát triển. Rất nhiều trader trẻ sợ không làm gì vì họ nghĩ mình sẽ bị tụt lại, mất cơ hội, không tiến bộ. Nhưng thực tế, khoảng lặng là nơi bạn trưởng thành sâu sắc nhất. Bạn thấy rõ mô hình tâm lý của mình. Bạn quan sát thói quen vô thức đang trỗi dậy. Bạn nhận ra điều gì thật sự vận hành giao dịch của bạn. Chiến lược hay cảm xúc? Trong im lặng, bạn thấy được tiếng nói bên trong rõ hơn bao giờ hết. Đó chính là sự phát triển bền vững nhất. 3. Trading tỉnh thức hành động từ sự hiện diện. Tỉnh thức không phải là bạn trở nên chậm chạp, sợ sệt, mà là bạn hành động khi mọi yếu tố đã hợp nhất bên ngoài và bên trong. Bạn giao dịch từ sự rõ ràng về hệ thống, sự trong suốt của tâm trí, sự bình ổn của cảm xúc. Bạn không còn phải đoán, bạn không còn phải gồng. Bạn chỉ đơn giản quan sát, rồi phản hồi một cách tỉnh táo. 4. Trader tỉnh thức không phải người thắng nhiều nhất, mà là người buông nhanh nhất. Buông lệnh khi điều kiện không còn phù hợp, buông cảm xúc sau một lệnh thua, buông kỳ vọng về một lệnh thần kỳ sẽ thay đổi tất cả. Và sâu hơn là buông nhu cầu phải kiểm soát kết quả, để quay về với sự hiện diện trọn vẹn trong từng quyết định.
Đó là khi không làm gì không còn là chiến lược tạm thời, mà là phong cách sống của một trader trưởng thành. 5. Câu chuyện thiền và trader tỉnh thức. Một vị thiền sư nói, tâm bình thì thế giới bình. Khi nước đục, hãy để nó lắng. Không cần khuấy, chỉ cần đợi. Trong trading bạn cũng vậy. Khi tâm trí bị khuấy động, đừng cố hành động. Khi thị trường lộn xộn, đừng cố làm gì đó. Khi mọi thứ không rõ ràng, hãy chờ cho nước lắng. Và rồi, sự sáng suốt sẽ tự xuất hiện. 6. Từ trading đến đời sống. Khi bạn thực sự sống với tinh thần không làm gì, đúng nghĩa trong trading, bạn cũng bắt đầu sống khác ngoài đời. Bạn không còn phản ứng vội vàng với những chuyện nhỏ. Bạn biết quan sát cảm xúc trước khi hành động. Bạn biết lùi lại trước khi bị cuốn vào drama, kỳ vọng, áp lực. Trading trở thành thiền. Trading trở thành công cụ soi chiếu bản thân. Và rồi, không làm gì lại trở thành thứ bạn trân quý nhất. Bạn không cần giao dịch nhiều hơn, bạn không cần biết thêm chiến lược mới. Bạn chỉ cần ở lại với chính mình đủ lâu để thấy điều gì là thật. Và khi bạn đã có sự rõ ràng bên trong, bạn sẽ thấy có những lúc không làm gì chính là lệnh giao dịch tốt nhất. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading suốt hành trình nghệ thuật không làm gì trong giao dịch. Một hành trình không chỉ dẫn bạn về sự tỉnh thức trong trading, mà còn về sự tỉnh thức trong chính cuộc sống bạn. Nếu bạn thấy hành trình này đã chạm đến điều gì sâu sắc trong tâm trí mình, hãy chia sẻ, hãy nhấn like, đăng ký kênh và comment bên dưới. Khoảnh khắc bạn không làm gì, nhưng lại tìm thấy sự rõ ràng lớn nhất trong giao dịch. Hãy để những chia sẻ thật lòng đó lan tỏa đến những trader đang loay hoay trên hành trình của chính họ. Chúc bạn an yên trong từng lần quan sát, vững vàng trong từng lựa chọn và nhẹ nhàng trong từng khoảnh khắc không làm gì. Vì chính ở đó, bạn sẽ gặp lại phiên bản sâu sắc nhất của mình.